Sau 5 năm tự nhiên thu nhập mình không phải là 20 triệu để đến 22, 24 mà nó phải nhảy lên 50 triệu làm thế nào? Chắc lúc đó mình phải tích lũy được một cái lượng giá trị của mình rồi. Nên nhảy việc không thôi, không tạo ra chuyện đấy. Rất vui được gặp lại các bạn trong tập phát sóng thứ 5 của Thinking Show, nơi chia sẻ những góc nhìn đa chiều về các vấn đề thời sự trong cuộc sống. Mình là Ngọc Ngô, là host của chương trình. Và khách mời ngày hôm nay của chúng ta đó chính là tiến sĩ Vũ Thế Dũng, là founder và CEO của Thinking School. Em chào các bạn. Chào bạn Ngọc. Thầy, trong 4 tập phát sóng vừa rồi thì chúng ta trao đổi với nhau khá nhiều về tư duy phản biện và với góc nhìn của một nhà giáo dục, một nhà đào tạo. Vậy thì chắc hôm nay mình sẽ thay đổi một chút. Ngọc muốn khai thác ở thầy nhiều hơn với góc nhìn của một nhà quản lý. Đồng ý. Thì hiện tại đang là tháng 3 rồi. Thầy có biết tháng 3 có sự kiện gì đặc biệt không? Tháng 3 ý chắc là sự kiện mùng 8 tháng 3 của thì các chị đúng, em. Cũng đúng thầy ạ. Nhưng mà mình còn một cái sự kiện khác và cũng gọi là nhức nhối, đó chính là một cái mùa nghỉ việc. Mùa nghỉ việc của các bạn trẻ. Dạ đúng rồi. Thì theo thống kê thì 6 tháng đầu năm là cái khoảng thời gian mà việc nhảy việc nó xảy ra thường xuyên và nhiều, cũng là cái vấn đề mà bất kỳ công ty nào cũng phải gỡ. Vậy thì không biết là với góc nhìn của thầy thì giới trẻ ngày nay có một cái xu hướng là càng trẻ họ càng có cái xu hướng nhảy việc nhiều hơn. Thì không biết thầy có nhận định gì về vấn đề này ạ? Mình thì thấy bình thường thôi, như mọi lần. Chuyện gì đối với mình nó cũng bình thường. Nhưng mình nghĩ rằng là không phải là nhiều khi chúng ta hay gán cho các bạn trẻ một cái lầm lỗi nào đấy. Ta cứ cho rằng là nghỉ việc nhiều hay là nghỉ việc ít. Đầu tiên mình nghĩ rằng do bối cảnh cuộc sống của chúng ta nó thay đổi. Ví dụ như ở đây các bạn trẻ không chỉ nghỉ việc nhiều, các bạn còn đi chơi nhiều, các bạn đi du lịch nhiều, các bạn làm cũng nhiều thứ, các bạn cũng đóng góp nhiều. Bởi sao bạn có thể đi chơi nhiều là bởi vì bây giờ thời đại cho phép bạn có những cơ hội mà mấy chục năm trước như mình và thế hệ trước mình thì người ta không có điều kiện. Do vậy mình phải nhìn cái chuyện đó một cách khách quan trong cái bối cảnh mà xã hội đã cho phép. Theo Ngọc thì tại sao các bạn trẻ bây giờ lại nghỉ việc qua Tết, rồi thì qua Tết thì hay nghỉ việc, rồi thì nghỉ việc nhiều thì sao? Ưu điểm của nó là gì? Từ cái nhìn bạn trẻ như Ngọc. Dạ. Đầu tiên thì theo em, tại sao lại có cái thời điểm 6 tháng đầu năm? Có lẽ rằng là 6 tháng đầu năm là sau cái giai đoạn mà công ty đã hoàn thành các cái lương thưởng cho các bạn rồi, và các bạn bắt đầu có xu hướng tìm những cái trải nghiệm mới. Nhưng mà sâu xa của vấn đề mà đối với giới trẻ của tụi em mà hay cảm nhận thấy á, cái việc mà mình muốn chọn nghỉ việc là mình không cảm thấy thích nữa, mình cảm thấy khó khăn, ràng buộc quá, mình không còn đam mê như cái thời điểm bắt đầu nữa. Vậy thì mình chọn cái lối đi là nghỉ việc. Vậy thì cũng tốt mà. Chúng ta đều có thể trải nghiệm nhiều thứ. Ví dụ như mình, bây giờ mình cũng vẫn, nếu mà mình trẻ mà thực ra là ngay bây giờ thì mình cũng rất là muốn trải nghiệm nhiều thứ. Vậy thì đâu là đấy là ưu điểm. Vậy thì theo Ngọc thì tại sao nó lại là một vấn đề mà chúng ta phải nói chuyện trong ngày hôm nay? Nhưng mà nếu mà mình liên tục nhảy việc với một cái tốc độ cao và cái lý do mà nó xuất phát cho cái việc nhảy việc á, nó không thật sự là chính đáng, hoặc là không thật sự là một cái lý do tối ưu á, thì nó là một cái thiệt hại cho bạn trẻ. Ví dụ lý do nào thì là không tối ưu và thiệt hại gì? Ví dụ như là bạn cảm thấy áp lực quá. Tại vì đến một cái thời điểm nào đó công việc nó tăng dần lên, nghĩa là kỹ năng của bạn cũng phải tăng lên để xử lý. Nhưng bạn không chịu nổi nữa, cái cường độ nó quá mạnh. Thế thì bạn bạn lại chọn qua một công ty khác, một khởi đầu mới, có vẻ rằng là nó nhẹ nhàng hơn. Cái đó là một cái ý rất là hay mà mình cũng quan sát thấy. Thực ra một cái thế hệ như mình thì mình làm ở trường Bách Khoa là từ năm 1997 và ra khỏi trường là năm 2018, tức là 22 năm tại một nơi. Vậy thì theo Ngọc mình có trải nghiệm không? 22 năm cho một nơi chắc là cũng có, nhưng mà ít. Cũng ít. Đúng rồi. Thực ra thì mình cũng ân hận rằng là tại sao cuộc đời mình không được bay nhảy như các bạn. Nhưng mà thực ra thì nói đùa thôi, chứ mình chưa bao giờ ân hận được ở trường, ở một nơi công tác. Và chắc là cái thế hệ của mình cũng là một cái thế hệ như thế. Mình ít nghỉ việc. Nhưng mà đối với những người như mình thì trong 22 năm làm tại trường đó, mình vẫn luôn luôn được trải nghiệm mới. Mình trải nghiệm từ giảng viên trẻ, rồi đến giảng viên trung bình, rồi đến giảng viên hơi già. Từ một giảng viên cho tới một nhà nghiên cứu, cho tới làm quản lý. Và mình liên tục tạo ra các cái chương trình mới, các cái cơ hội mới.
để mình được trải nghiệm. Nên ở tại một nơi thì chúng ta cũng có trải nghiệm được. Ở đây mình chỉ muốn gửi đến các bạn trẻ đang xem cái clip này ấy, là gì? Đi xa để trải nghiệm cũng tốt, mà ở một nơi ta trải nghiệm về chiều sâu cũng rất tốt. Quay lại cái ý mà bạn Ngọc nói về cái chuyện là khi chúng ta gặp một nhóm nào đấy, khi người ta gặp một cái khó khăn thì người ta nghỉ việc. Thì mình có gặp cái trường hợp đấy. Đó gọi là cái trường hợp mình gọi là các ngôi sao. Thực ra ngôi sao không sao cả. Thực ra rất nhiều người nói là bệnh ngôi sao không. Người ta đẹp, người ta giỏi, người ta phải là ngôi sao. Và chúng ta cũng yêu các ngôi sao mà. Theo cái nghĩa là các bạn đấy rất là xuất sắc. Trong sự nghiệp mình chắc là mình phải làm việc với vài trăm nhân viên nhiều lượt, thì mình thấy có những cái bạn gọi là ngôi sao. Tức là các bạn hình thức cũng rất là đẹp. Các bạn khi phỏng vấn các bạn cũng rất là xuất sắc. Tiếng Anh các bạn giỏi, các bạn có nhiều kỹ năng. Được không? Nhưng mà một cái đặc điểm của các bạn làm cho người ta lo ngại là có vẻ như các bạn nhảy việc khá nhiều. Vài ba công việc thôi chứ cũng không nên nói quá nhiều với cái tuổi trẻ của các bạn. Nhưng mà khi mình làm với các bạn đó thì mình mới hiểu tại sao người ta lo lắng cho các bạn đó. Gặp biết người lo lắng cái gì không? Có lẽ như giống em như chia sẻ ban đầu là không chịu được cái thời điểm mà bắt đầu công việc nó tăng cái độ khó lên. Chính xác. Trong 3 tháng đầu làm việc anh ta không có vấn đề, anh mới thích nghi vào công việc thôi, anh nhận việc thôi và anh ta rất là vui. Nhưng mà sau đó thì chúng ta biết rằng khi ta tuyển người vào thì bắt đầu sẽ có những problem, có những khó khăn, có những vấn đề cần phải giải quyết. Và vấn đề thì càng ngày càng phức tạp hơn. Đúng không nào? Thì những người đó, rất nhiều người không chịu được cái áp lực đó, họ bỏ đi. Họ bỏ đi thì họ tưởng rằng là họ có những trải nghiệm mới không. Nhưng rất nguy hiểm rằng nếu anh không dám đương đầu với áp lực, anh không dám mỗi ngày nâng cao năng lực của anh lên để giải quyết những vấn đề khó khăn hơn nữa, thì anh mãi thụt lùi. Và cái điều rất là đáng lo ngại đối với các bạn mà liên tục nhảy việc. Các bạn cẩn thận là gì? Đến một ngày các bạn không có gì trong tay, tại bạn có một cái series những cái trải nghiệm hời hợt nhưng không có những trải nghiệm sâu sắc. Nó giống như cái gì? Giống như chuyện là chúng ta có 20 người yêu, mỗi người mà chúng ta yêu 2 tháng. Nhưng mà cẩn thận, cuối cùng thì chúng ta cô đơn, không có một người yêu 20 năm. Đó là. Vậy thì cái câu chuyện này nó có liên quan gì tới cái bản lĩnh trong công việc và cái độ kiên định của một người nhân viên không thầy? Nên cái chỗ này chính là cái chỗ ranh giới rất là khó khăn. Ranh giới nó rất là khó khăn. Tại vì ở bao nhiêu lâu thì vừa, có đúng không nào? Và chúng ta nên trải nghiệm về mặt chiều sâu hay chiều rộng đến bao nhiêu. Đấy là một cái luôn luôn thách thức. Hình như là các cái sát thì cũng có những lời khuyên. Mình sẽ đọc một lời khuyên của Sát Hưng đến cho tất cả quý vị khán giả. Sát Hưng cho rằng là các bạn chúng ta nên có những trải nghiệm nhất định trong công việc, nên đi làm thuê và nên đi thực tập nhiều một chút. Nhiều người thì nói rằng cái sự trung thành trong công việc là quan trọng, nhưng mà Sắc thì thầy thấy là cái sự trung thành đó là một cái điều rất là kinh khủng. Đến nay thì Sắc đã nhảy việc hàng chục công ty rồi. Có những công ty thì chỉ làm vài tháng thôi. Nếu thấy không thoải mái, không phù hợp thì các bạn hãy nhảy việc trong thời gian đó và dưới 1 năm. Học nghĩ thế nào về lời khuyên này? Đây là một lời khuyên khá tranh luận. Đúng không? Học thấy thế nào? Em đọc xong lời khuyên thì em thấy cái mấu chốt quan trọng mà Sắc nói đến là cái sự không thoải mái trong công việc. Không thoải mái trong công việc thì nên nhảy việc và cái thời gian là dưới 1 năm. Thì với riêng bản thân em á, nếu mà chỉ không thoải mái thôi mà đưa đến quyết định nhảy việc thì theo em là chưa đủ. Vậy thì điều gì sẽ làm cho nó đủ? Nó còn nhiều yếu tố khác nữa, như là ngoài việc không thoải mái thì ngoài là cái môi trường làm việc thì còn là cái thang phát triển của vị trí của mình trong công việc đó. Hoặc là đồng nghiệp, bạn bè. Rất tốt, nên là bạn Ngọc chưa nghỉ việc nhiều. Thực ra đúng như vậy. Thật ra lời khuyên của Sát thì có thể nó là một cái chia sẻ kinh nghiệm. Kinh nghiệm thì đúng cho người này mà có thể không đúng cho người khác. Nhưng cái câu nó cũng khá hay là nghỉ việc khi anh cảm thấy không thoải mái. Cái tiêu chuẩn nó đơn giản. Mà cái loại tiêu chuẩn đơn giản đó thì rất là nguy hiểm. Như lúc nãy chúng ta nói, nếu chúng ta gặp một khó khăn, một cái vấn đề hóc búa mà ta chưa giải quyết được, mà ta đã cảm thấy không thoải mái và ta nghỉ việc, thì cẩn thận, ta là những người đầu hàng. Còn nếu ta cảm thấy không thoải mái vì là môi trường làm việc đó, cái giá trị cốt lõi của nó không phù hợp với ta, ta là một cái người chính trực, ta muốn được thẳng thắn trao đổi quan điểm với sếp của mình và với đồng nghiệp của mình mà không bị áp lực, không bị ai ghét bỏ,
Trong khi ở đây thì mọi người có xu hướng là rất sợ sếp chẳng hạn. Thì cái không thoải mái đó là cái không thoải mái, cái mâu thuẫn của giá trị cốt lõi. Thì nó khác. Nên là chỗ này là chúng ta phải phân biệt rõ là không thoải mái như Ngọc nói đó là cái chỗ nào. Thì theo mình á, cái điểm quan trọng để mà nghỉ việc ấy, và có một điểm mà mình cũng nghĩ rất là đáng lo ngại mà mình rất là hay khuyên các bạn trẻ là để yêu thích một thứ. Cái lời khuyên loại này nó dễ dẫn tới cái chuyện là anh hãy làm cái gì anh thích. Nhưng mà mình chỉ muốn nói thế này này, để yêu thích một việc hay để yêu thích một người thì chúng ta phải đầu tư rất là nhiều thời gian, công sức với người đó, việc đó. Và chúng ta phải cùng với người đó, việc đó trải qua niềm vui và cả những khó khăn. Thì chúng ta mới biết thực sự chúng ta có yêu thích người đó không. Chứ nếu mà gặp một người chỉ đi party với nhau thôi xong chúng ta bảo ôi tôi rất là thoải mái với người này, và sau đó thì cẩn thận chúng ta kết thúc bằng một cuộc hôn nhân tan vỡ. Có đúng không? Nên là thoải mái không nhất thiết là một tiêu chuẩn, mà áp lực có khi cũng là một tiêu chuẩn rất là quan trọng. Ngọc hoàn toàn đồng ý với quan điểm của thầy vừa chia sẻ. Có nghĩa là mình sẽ cần những cái tiêu chuẩn cụ thể đủ để mà mình có thể xem xét vấn đề, đúng không thầy? Nhưng mà em có thấy một cái tình huống nữa như thế này, có nghĩa là có bạn đó bạn nhảy việc nhưng mà thật ra không phải là vì bạn không thoải mái, mà vì bạn quá thoải mái, có nghĩa là bạn cảm thấy công việc nó quá easy và nó chill á thầy. Theo vì sao quá chill quá thoải mái thì lại nghỉ việc? Nó ngược lại hẳn với cái ý lời khuyên của Sắc Hưng. Tại sao vậy? Ngọc nghĩ chắc là chill quá nên là nó không có một cái động lực nhất định. Đúng rồi. Thực ra chúng ta thấy điều này là mình nghĩ đây chính là cái điểm mấu chốt. Thực ra điểm mấu chốt ở đây không phải là sự thoải mái, mà sự mấu chốt là ở nơi đó chúng ta còn có cơ hội để phát triển nữa hay không. Chúng ta còn học hỏi được, tích lũy được gì, đóng góp được gì để phát triển nghề nghiệp hay không. Các bạn trẻ đi để trải nghiệm á, cái gốc của trải nghiệm chính là để gì? Để tôi trưởng thành lên, để tôi học được những bài học xứng đáng. Nên nếu ở một nơi mà tôi vẫn liên tục học tiếp được, tôi vẫn liên tục phát triển hết cái tiềm năng của mình, thì tôi vẫn tiếp tục ở. Chứ không phải vấn đề của thoải mái hay không thoải mái. Còn cái sự thoải mái chỉ đến được khi nào? Thoải mái đây được hiểu là gì? Tôi cảm thấy mình thích hợp với cái tổ chức đó, mình thích hợp với đồng nghiệp đó, mà trong cái sự thích hợp đó là chúng tôi cùng đang phát triển. Nên tôi sẽ không thoải mái khi nào? Khi mà tôi muốn phát triển mà cái tổ chức đấy thì nó không phát triển, hoặc ngược lại. Đó là nên mình nghĩ cái lời khuyên chọn được cái thời điểm chính là gì? Anh còn phát triển ở đó hay không? Thầy, vậy thì áp lực cũng là một trong những yếu tố để mà giới trẻ quyết định nhảy việc. Nhưng mà ngoài đó thì vẫn còn một yếu tố khác cũng rất là quan trọng đối với một người đi làm. Rất là hiển nhiên đó là họ quan tâm về những cái lợi ích khi đi làm, hay còn nói cụ thể là lương. Thì có vẻ rằng là các bạn trẻ khi mà nhìn thấy bạn mình nó có một cái bước tiến ở trong công việc á, thì cảm thấy chạnh lòng và bắt đầu băn khoăn suy nghĩ và không biết khi nào mình mới đạt được tới cái mức lương để cái đối tượng đồng trang lứa của mình đạt được. Thì không biết là do vậy thì họ nghỉ việc để có thể có thu nhập cao hơn. Đúng rồi. Rất là hay. Mình rất là muốn kể lại cái câu chuyện của mình cho các bạn nghe. Thực ra thì mình ở trường Bách Khoa thì mình hay sau khi mà sinh viên tốt nghiệp đó thì các bạn hay mời mình đi cùng với các bạn để làm cái buổi kiểu giống ăn tiệc để tạm dừng một thời gian học ở trường đại học. Thì mình hay khuyên các bạn rằng là thế này. Bây giờ các em là thời sinh viên nó quá đẹp đi và các em rất là thân nhau. Nhưng mà 5 năm nữa gặp lại thì cẩn thận các em không thân nhau nữa. Có biết tại sao không? Bởi vì lúc đó thì đứa thì khoe vợ đẹp, đứa thì khoe mình có xe hơi, đứa thì khoe nhà lầu, đứa thì khoe công việc 100 triệu. Và rất là nhiều người sẽ tủi thân. Sân si ở trong đó. Thế nhưng mà 20 năm sau hoặc 40 năm sau gặp nhau thì chỉ đếm xem là còn tóc hay không hay là còn răng hay không mà thôi. Hàm ý ở cái câu chuyện này là thế này. Đôi khi chúng ta hay sân si và chúng ta hay so sánh. Người ta chỉ kể cho chúng ta nghe sự thành công thôi, người ta không kể cho chúng ta cái thất bại ở phía dưới. Và nếu mà chúng ta cứ đi so sánh kiểu đó thì cẩn thận, chúng ta không có chiến lược. Mình rất là muốn khuyên các bạn trẻ là phải có một cái chiến lược cho cái nghề nghiệp của mình. Nói về mình nên mình không phải là một người xuất sắc, nhưng mà mình vẫn cảm thấy là luôn luôn trong cuộc sống của mình mình cảm thấy là mình có con đường của mình. Con đường của mình là gì? Mình đi học đại học xong thì mình đi làm, lương cũng khá tốt. Nhưng sau đó thì mình có học bổng để đi du học thạc sĩ, rồi về trường Bách Khoa làm giảng viên, rồi lại có học bổng để đi học tiến sĩ.
Thế khi mình đi học tiến sĩ thì mấy đứa bạn mình lúc đó là sau 5 năm tốt nghiệp là họ giàu lắm rồi. Có bạn thì đã có nhà ở Phú Mỹ Hưng rồi, cái thời đó mà có nhà ở Phú Mỹ Hưng là kinh khủng rồi. Rồi thì có bạn thì làm công ty nước ngoài lương rất là cao. Và khi mà gặp lại nhau á thì các bạn đều đi xe đẹp rồi các thứ, trong khi mình thì vẫn là sinh viên. Thế thì rất nhiều đứa nó bảo cái thằng này suốt ngày đi học. Thì mình cũng sẽ chạnh lòng, tại vì cái tiêu chuẩn của xã hội là tiền. Đúng không nào? Thì mình chạy, nhưng mà mình luôn biết rằng không, cái con đường của mình đi, mình lựa chọn là phát triển tri thức và hành cái nghề về mặt giáo dục. Tức là sau mấy chục năm mình vẫn không bao giờ tiếc rằng mình đi cái con đường giáo dục. Và mình luôn cảm thấy rằng mình biết bồi đắp chính xác cái lộ trình nghề nghiệp của mình. Hay tiếng Anh mình gọi là career path á. Tức là mình luôn luôn bồi đắp nó một cách chặt chẽ. Nên cho đến thời điểm này, Thinking School nó cũng chưa phải là lớn, nhưng mà mình vẫn được làm cái công việc của mình, có được thu nhập vừa phải tốt và có được cái công việc chuyên môn mà mình yêu thích. Nên là ở đây quay lại cái câu chuyện ở chỗ này, đừng vội đi so sánh, mà hãy xác định cho rõ đi là cái con đường của mình đi đến đâu. Nhưng mà quay lại cái câu của Ngọc, cuối cùng vậy thì cũng phải có thu nhập. Mình quan sát thế này, thế hệ của các bạn trẻ đó, đa phần các bạn sẽ mua nhà sớm hơn tụi mình. Thôi tạm coi nhà như là một cái ngưỡng nào đấy về mặt thu nhập. Thì mình thấy thế này, nếu như bạn muốn lương cao, nếu mà cái đường thu nhập của chúng ta là một cái đường đi lên như thế này, với cái việc gọi là hệ số góc, là một cái hệ số đi lên, thì nếu như bạn mong muốn bạn phải là sau vài năm thì lập tức có một cái đường không phải đi đều đều như thế này, mà nó phải nhảy vọt lên. Làm thế nào để nhảy vọt lên về mặt thu nhập? Sau 5 năm tự nhiên thu nhập mình không phải là 20 triệu để đến 22, 24, mà nó phải nhảy lên 50 triệu, làm thế nào? Chắc lúc đó mình phải tích lũy được một cái lượng giá trị của mình rồi. Nên nhảy việc không thôi, không tạo ra chuyện đấy. Nó có thể giúp đỡ chúng ta. Nhưng cái quan trọng nhất, quay lại cái câu chuyện là gì? Chính là sự phát triển về mặt nghề nghiệp. Chúng ta có tích lũy đủ những cái lượng kỹ năng mới, mà tập trung vào một cái năng lực lõi xuất sắc nào đó của chúng ta mà người khác không có. Để nó sau 5 năm người ta nói đến Ngọc, người ta phải nói bạn Ngọc là một cái chuyên gia, một cái nhân sự rất tốt trong cái lĩnh vực nào đó, một cái sự khác biệt rất là đặc thù. Chứ còn nếu nói đến Ngọc sau 5 năm, bạn Ngọc nhảy 5 công việc, và marketing thì bạn Ngọc cũng làm, MC bạn Ngọc cũng làm, đúng không? Thầy giáo bạn Ngọc cũng làm. Thì câu hỏi cuối cùng là mỗi nghề nghiệp đó chưa chắc đã tạo cho bạn Ngọc một bước nhảy vọt được. Nên mình nghĩ rất là quan trọng đối với các bạn trẻ là hình thành cho mình một chiến lược về nghề nghiệp. Dù có nghỉ việc hay ở lại một chỗ thì mình biết rằng cái nơi đó mình đang ở hay đang đi đó, nó tích lũy thế nào vào cái lộ trình công việc của mình. Thì lúc đó mình sẽ có một cái lựa chọn nó tốt, đúng không? Vậy thì nhiều bạn trẻ chọn cái lộ trình nghề nghiệp của mình là làm cho các công ty đa quốc gia này. Nhưng mà cái thời điểm mà khó khăn đối với các bạn chia sẻ rằng là các bạn cảm thấy không thích ứng được với cái môi trường làm việc đó. Ví dụ như là các công ty Nhật, Hàn, các bạn than là áp lực quá và cảm thấy là nhiều việc kiểu như làm không thấy mặt mũi đâu nữa. Vậy thì lúc đó bạn nhảy việc có được không thầy? Cái đó thì không có một lời khuyên cụ thể. Tuy nhiên phải khẳng định thế này, các môi trường khắc nghiệt đó, nó luôn cho chúng ta những cái bài học xuất sắc. Nên chúng ta cũng sẽ rất là nhiều người đã làm cho công ty Hàn và Nhật và họ đã trưởng thành rất là nhiều. Thế còn cũng có thể những người thì họ không phù hợp với cái văn hóa đó, thì họ có thể đổi qua các đơn vị khác, không sao cả. Nhưng mà chắc là lời khuyên chung chỉ nói thế này, các cái môi trường khắc nghiệt luôn tạo ra cho chúng ta những cái cơ hội để trưởng thành lên. Cái điểm thứ hai nữa là được làm trong môi trường đa văn hóa. Đa văn hóa là một cái giá trị vô cùng quan trọng của thời đại hiện nay. Trước đây nó không thế, bởi vì trước đây rất là khó có điều kiện để đi ra nước ngoài. Còn bây giờ thì môi trường làm việc rất là nhiều bạn đâu chỉ làm ở Việt Nam đâu, làm ở Sing, làm ở Thái, làm ở Mỹ, làm ở rất là nhiều nơi. Thì cái đa văn hóa chính là sự khác biệt về góc nhìn, sự khác biệt về cách giải quyết, khác biệt về cách hành xử. Và khi chúng ta đã quá quen, nếu chúng ta chỉ ở trong một cái khu vực của chúng ta quen với chuyện giải quyết bằng góc nhìn này, thì chúng ta được ở trong môi trường đa văn hóa là người ta hóa ra người ta nhìn cái sự việc này ở rất nhiều góc khác, và vì vậy người ta xuất sắc. Thì nên nếu chúng ta được làm việc trong môi trường đa văn hóa thì đó là cơ hội cho chúng ta phát triển rất là tốt. Thì từ nãy giờ Ngọc với thầy cũng trao đổi khá nhiều về những cái
nguyên nhân tại sao mà giới trẻ có xu hướng sẽ nhảy việc, đặc biệt là trong cái thời gian mà hot như thế này. Vậy thì không biết là về góc nhìn của phía công ty á thầy, các doanh nghiệp, dạ các doanh nghiệp á, về phía góc nhìn của lãnh đạo đấy, thì mình có cái điều chỉnh hoặc là một cái thích ứng nào để cho nó phù hợp với theo Ngọc thì các doanh nghiệp họ có thích cho nhân viên nghỉ việc không? Chắc là không, mà thầy cảm thấy là mất chi phí, tốn thời gian cả hai bên. Đúng rồi, thực ra thì rất là nhiều các bạn quản lý nhân sự, rồi thì các doanh nghiệp thì nói là các bạn Gen Z bây giờ rất là khó làm việc, rồi thì chúng nó cứ nhảy việc liên tục, tốn tiền của doanh nghiệp vân vân. Đúng thôi, nhưng mà thực ra thì mình không muốn đổ lỗi cho Gen Z hay Gen nào cả. Mình nghĩ là có một cái câu mà chúng ta rất là hay nói cửa miệng là cái thời của mình thì thế này, thời của mình thì học nhiều, thời của bọn nhỏ thì nó học ít. Đúng rồi, nhưng mà quan trọng là cái thời ấy. Thời tức là cái bối cảnh xã hội lúc đó. Nó như thế, thời của mình ở lại một công ty mấy chục năm là bởi vì nó không có nhiều công ty. Có một nơi đó mà thôi. Được không nào? Nên là mình như thế. Và thời của mình cũng không có điều kiện để đi ra nước ngoài, không có nhiều điều kiện, không có nhiều công nghệ như bây giờ. Nên cái thời chứ không phải là cái con người đó. Và cái điểm thứ hai, khi cái thời nó khác nhau thì chúng ta làm gì? Thích nghi thay đổi. Đúng rồi, chứ đừng chê bai. Chúng ta hay nghĩ là cái thời của ta xuất sắc hơn cái thời kia, không có. Không có thời nào xuất sắc hơn. Càng thế hệ sau, người ta càng nhiều thứ phát triển hơn. Và nhiệm vụ của thế hệ trước là ta học cái đó, ta thích nghi với chuyện đó. Được nào? Nên nếu ta thực sự hiểu người ta, cái thế hệ và cái thời của người ta, chúng ta nói được cái ngôn ngữ đó. Nên tại sao thầy Dũng phải chơi TikTok là vậy? Để hiểu xem là bạn Ngọc thì bạn đang cái gì là trend. Chúng ta hiểu nhau, chúng ta làm bạn của nhau thì chúng ta sẽ có thể làm việc được với nhau. Nhưng mà quay lại câu chuyện là này, chúng ta có nên chống lại cái trend nghỉ việc của người ta không? Mình nói là không. Nó thích nghỉ thì nó nghỉ thôi. Tất nhiên là chúng ta sẽ giữ. Nhưng mà thế này, doanh nghiệp cũng sẽ bồi đắp, tạo ra môi trường làm việc tốt nhất. Biết rằng các bạn có cái nhu cầu khám phá, nhu cầu phát triển thì mình cố gắng đáp ứng chuyện đó. Tuy nhiên nếu các bạn phải nhảy việc, đúng không? Có nhu cầu đó thì chúng ta cũng rất là vui vẻ để cho các bạn nhảy việc. Nên mình trong cái quá trình đi làm việc mấy chục năm nay á, mình luôn nói một cái câu là gì? Hợp và tan là cái lẽ rất là thường tình. Đôi khi tan đi để mà có hợp sau này cao hơn. Nghĩa là gì? Nghĩa là sau này, bây giờ chúng ta có thể là vài tháng nữa chúng ta không làm việc với nhau nữa, nhưng biết đâu 3 năm sau chúng ta lại làm việc. Nên là rất nhiều những thành viên của Thinking School là đã làm việc với thầy Dũng bao nhiêu năm. Có những người là đã từng nghỉ rồi lại quay lại làm việc. Và như vậy chúng ta nhìn cái vòng làm việc với nhau, vòng kết nối với nhau là cả một cái chiều dài của chuyện đó, chứ không phải tại từng cái thời điểm trong từng giai đoạn. Như vậy là chúng ta vừa được nhìn thấy góc nhìn về việc nhảy việc từ góc nhìn của bạn trẻ và từ góc nhìn của nhà quản lý. Nhà quản lý. Vậy thì mình mong rằng là các bạn đang quan tâm chủ đề này đã tìm được thấy câu trả lời riêng cho chính mình. Và nếu các bạn có bất kỳ một vấn đề thắc mắc nào về chủ đề này hoặc thậm chí là chủ đề khác, hãy để lại dưới phần comment để cho diễn giả của chúng tôi có thể trả lời cho các bạn nhé. Thì chúc các bạn sẽ có hoạch định cho mình một cái lộ trình nghề nghiệp thật là thành công trong năm 2023 và nhiều năm sau đó. Xin chào và hẹn gặp lại.